Xin chào toàn thể các bạn đã đến với kênh Kiến thức chuyên sâu. Tôi vẫn nhớ vào ngày đầu tiên của năm 2023, Tổng thống Vladimir Putin đã nói rằng các hoạt động quân sự đặc biệt của Nga vào năm mới sẽ trở nên rất tích cực. Mọi thứ đang phát triển trong khuôn khổ kế hoạch của Bộ Quốc phòng và Bộ Tổng tham mưu. Đồng thời, Tổng thống Putin cũng nhấn mạnh rằng tôi hy vọng các chiến binh của chúng ta sẽ hơn một lần nữa làm hài lòng Tổ quốc bằng kết quả trong công việc chiến đấu của các đồng chí. Có vẻ như lúc đầu chúng ta nghe những lời tuyên bố của Tổng thống Putin, thường chỉ nghĩ đây chỉ là những lời động viên khích lệ các binh sĩ của Nga trong cuộc chiến tại Ukraine vào năm mới. Tuy nhiên, nếu xem những gì đã xảy ra tại Ukraine trong mấy ngày gần đây, thì dường như có vẻ lời tuyên bố của Tổng thống Putin là hoàn toàn đúng. Tất cả mọi thứ đã được lên kế hoạch một cách cẩn thận. Cuộc chiến với Ukraine trong năm 2023 đã được những người Nga chuẩn bị rất chu đáo. Bằng chứng là chúng ta thấy được quân đội của Nga đã tái chiếm Soledar, qua đó giành lợi thế để có thể chiếm đóng luôn Bakhmut và toàn bộ khu vực Donetsk. Hay như mới chỉ ngày hôm qua, theo truyền thông phương Tây ghi nhận, quân đội của Nga đã phóng 33 tên lửa đạn đạo nhấn chìm Ukraine trong biển lửa. Những chiến thắng mà truyền thông phương Tây tung hô Ukraine của nửa cuối năm 2022 chỉ còn lại sự tĩnh mịch. Giờ đây bọn họ chẳng có gì để viết, chẳng có gì để tung hô. Cái đội quân mà được Tổng thống online Volodymyr Zelensky hồ hởi khẳng định rằng ông đang nắm giữ đội quân mạnh số 2 trên thế giới, chỉ sau những người Mỹ. Lời tuyên bố này đã gián tiếp đẩy đội quân Nhật Tảo, những người mà họ cũng tuyên bố rằng mạnh số 2 thế giới, cũng chỉ sau những người Mỹ, sử dụng chiến hạm Nhật Tảo chạy bằng cơm, tuy rằng không chạy được trên biển nhưng lại có khả năng đi phăm phăm trên mặt đất. Quả thật là chiếc chiến hạm này vẫn tồn tại cho đến ngày này, nó hoạt động ở khu vực tiểu bang Cali. Chiến hạm này vẫn thường xuyên được đăng trên YouTube để phô bày sức mạnh của mình nhằm đe dọa các công dân tới từ Việt Nam. Ôi chu chua, ít có sợ. Tôi nói những điều này chỉ muốn nhấn mạnh cho mọi người biết rằng thứ đáng sợ nhất của một phương Tây tập thể không đến từ khả năng quân sự của bọn họ, bởi vì nếu bọn họ giỏi, bọn họ mạnh thì những người Mỹ đã không chạy re kèn ở Việt Nam. Vậy nên thứ đáng sợ nhất của phương Tây chính là truyền thông, bọn họ có thể phun trâu nhả ngọc, vẽ sức chiến đấu của một con giun trở thành một con rồng để cho chúng ta thấy. Chỉ đến khi con giun này bị xéo Quantalavan, chẳng còn có một điểm nhấn nào nổi bật để mà tung hô trên Internet nữa, thì bỗng chốc, truyền thông của phương Tây quay ngắt 360 độ, không nói về chiến thắng của quân đội Kiev nữa, mà thay vào đó, bọn họ nói về những cái chết của các công dân Ukraine sau các đợt tấn công man dợ của những người Nga bằng tên lửa vào khu vực dân thường. Vâng, sau đợt tấn công bằng tên lửa đạn đạo của quân đội Nga vào khu vực Dnipro, thì một loạt các phương tiện truyền thông của phương Tây, thay vì nói về sự thất bại của quân đội Ukraine trong việc đánh chặn các tên lửa đạn đạo này, thì bọn họ chỉ chăm đăng tin có bao nhiêu thường dân thiệt mạng, để qua đó lên án sự man dợ cũng như tội ác chiến tranh của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Thật sự việc Nga tấn công vào khu vực dân thường nó có quá nhiều ẩn khúc trong tôi. Các bạn biết đó, một quả tên lửa có giá trị ít nhất cũng vài trăm nghìn đô la, thay vì tấn công vào các cơ sở trọng điểm quan trọng như là năng lượng hoặc các cơ sở mà quân đội hay các thành viên quan trọng của Ukraine đang ẩn nấp, thì mới là hiệu quả về mặt chiến lược hơn. Vì vậy, việc một tòa chung cư bị đánh sập ở khu vực Dnipro dẫn đến cái chết của hàng chục thường dân Ukraine theo truyền thông phương Tây tô vẽ. Tôi xin đặt 3 giả thuyết như sau. Thứ nhất, những người Nga tấn công vào khu chung cư này có thể là bởi vì bọn họ phát hiện rằng có quân đội của Ukraine ẩn nấp. Bởi vì không có lợi gì khi mà Nga tấn công vào dân thường cả, thiệt đơn thiệt kép, vừa tốn tiền mà chẳng giải quyết vấn đề gì. Giả thiết thứ hai là những tên lửa đạn đạo của Nga trong lúc phóng vào các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng của Ukraine đã bị mất kiểm soát và rơi xuống khu dân cư Dnipro. Còn giả thiết thứ ba, không phải quân đội Nga bắn những quả tên lửa này, mà thậm chí một thế lực đen tối nào đó cố tình gây ra hành động này nhằm che giấu những thất bại trên chiến trường bằng việc di rời sự chú ý và sự man dợ của những người Nga qua việc tấn công dân thường Ukraine. Giả thiết này còn có thêm một lợi ích là nó sẽ lấy được niềm thương cảm của các công dân trên toàn thể thế giới. Qua đó, Tổng thống online Volodymyr Zelensky sẽ xin được nhiều viện trợ hơn sau sự kiện này. Đây chỉ là thuyết âm mưu của tôi, nhưng các dữ liệu sau đó tôi sẽ chứng minh cho thuyết âm mưu này có khả năng rất thực tế. Đầu tiên là Bộ Quốc phòng của Nga đã công bố rất rõ ràng trên truyền thông rằng các tên lửa tấn công mới nhất của bọn họ nhắm vào Ukraine vào hôm thứ Bảy và Chủ nhật vừa qua đã đánh trúng tất cả các mục tiêu được chỉ định. Các mục tiêu được chỉ định này đó chính là nhắm vào các cơ sở hệ thống chỉ huy và kiểm soát quân sự của Ukraine cũng như các cơ sở năng lượng quan trọng có liên quan khác. Bộ Quốc phòng của Nga nhấn mạnh Nga chưa bao giờ nhắm mục tiêu vào dân thường. Tất cả những mục tiêu bị khóa và tấn công đều là những mục tiêu chỉ định quân sự. Lời tuyên bố này cũng hoàn toàn khớp với những điều mà truyền thông phương Tây nói. Duy nhất chỉ có một vấn đề mà bọn họ luôn xoáy vào, đó là một tòa chung cư bị thiệt hại nặng nề ở khu vực thành phố Dnipro, miền đông Ukraine, nơi mà Tổng thống online Zelensky cho biết có khoảng 25 dân thường thiệt mạng và 73 người bị thương. Vấn đề sau thì tất cả mọi người đã biết, cả Ukraine và truyền thông của phương Tây đều đổ lỗi cho những tên lửa của những người Nga gây ra. Thậm chí một blogger người Ukraine có tên là Melania Polodiak
người mà luôn là một khách mời nổi bật trên các phương tiện truyền thông của phương Tây. Chính quý cô người Ukraine này đã rất hiếu chiến, yêu cầu quân đội của Tổng thống Putin và các công dân Nga phải bị xóa sổ khỏi trái đất. Lời kêu gọi diệt chủng những người Nga được quý cô Polodia này đưa ra vào hôm thứ Bảy, sau sự kiện một tên lửa được cho là của những người Nga rơi vào khu vực chung cư Dnipro. Tôi hoàn toàn công bằng khi mà mong muốn tất cả những người Nga và nước Nga bị xóa sổ khỏi trái đất. Đó không phải là một lời nói căm thù. Đây cũng không phải là một điều kinh khủng đối với tôi. Nó chỉ là vấn đề về sự công bằng. Ngay lập tức có rất nhiều người sử dụng Twitter vào phản đối bài đăng sặc mùi tiêu chuẩn phát xít này của quý cô Polodia. Một tài khoản tên là Slayer vào bình luận: thanh lọc sắc tộc chuyên nghiệp, kẻ diệt chủng mang cái tên Melania Podolyak. Những lời nói trung thực như một tên Đức Quốc xã. Ngay lập tức quý cô Podolyak đã vào phản hồi bằng những câu ca dao tục ngữ vi phạm thuần phong mỹ tục của Việt Nam. Trong khi đó, một tài khoản tên là Burton vào bình luận: những lời nói đầy căm thù của bạn đã cho thấy hệ tư tưởng quốc xã thực sự của bạn. Đây là lý do tại sao tôi và nhiều người trên toàn thế giới sẽ không ủng hộ Ukraine hiện tại do phương Tây hậu thuẫn. Đây chỉ đơn giản như một cuộc chiến được ủy quyền của NATO và gây ra sự căm ghét dân tộc cực đoan. Một tài khoản khác tên là Ben vào bình luận: bạn biết rõ ràng rằng việc họ nhắm mục tiêu vào một tòa nhà dân cư là thật sự vô nghĩa. Bạn đang để những cảm xúc của mình chiếm lĩnh bộ máy nhận thức. Bạn nên đặt những câu hỏi thực tế hơn, giống như là tại sao cuộc chiến này lại xảy ra ngay từ đầu, hay ai đã hứa với những người dân Ukraine điều mà họ không thể thực hiện. Xem ra những lời kêu gọi đầy dẫy sự phát xít này không được các công dân của phương Tây ủng hộ. Được biết rằng quý cô Podolyak được ca ngợi ở phương Tây. Cô từng là nhân viên trong Quốc hội của Ukraine. Quý cô này đã được phỏng vấn trên kênh NBC News của Mỹ với tư cách là một nhà hoạt động chính trị, kêu gọi phương Tây gửi vũ khí hạng nặng cho quân đội của Kiev trong công tác phòng chống Nga. Cô cũng đã được mời phỏng vấn trên kênh Fox News cũng của Mỹ với tư cách là một nhà tư vấn truyền thông, kêu gọi trừng phạt Moscow. Quý cô này cũng sở hữu một kênh YouTube của mình. Cô ấy đã cung cấp cho những người xem liên kết quyên góp tiền từ thiện cho quân đội Ukraine. Ái chà, cái cách hoạt động này nó khá giống như là lũ đế lũ hậu ở Việt Nam chúng ta, nhưng cô ấy ở một đẳng cấp mới với cái tên gọi nó sang hơn, đó là nhà hoạt động nhân quyền, kêu gọi từ thiện để ủng hộ các công dân Ukraine. Ở Việt Nam thì mới chỉ ngâm tới 14 tỏi, nhưng với khả năng của quý cô này, tôi nghĩ sẽ không dưới con số 14 triệu đô. Các bạn thấy đấy, tôi chỉ cố gắng chứng minh cho các bạn thấy sức mạnh của truyền thông phương Tây. Nếu Ukraine đép vế, chắc chắn rồi, chúng ta sẽ nói về sự man dợ của những người Nga. Vấn đề chính là ở đây, nếu những lời tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga hoàn toàn chính xác, thì nó khá giống như giả thiết thứ hai và giả thiết thứ ba của tôi. Một là không phải do Nga bắn, hai là những tên lửa này của Nga đã bị mất kiểm soát và rơi xuống khu vực chung cư này. Tôi đã cố đi tìm câu trả lời, và thực tế khá phũ phàng, nó lại đến từ quân đội của Ukraine. Giả thiết thứ hai và thứ ba của tôi đều cùng tồn tại. Đó là trợ lý của Tổng thống Zelensky đã lỡ lời giải thích trên kênh truyền thông YouTube về vụ tên lửa của Nga rơi xuống khu chung cư ở Dnipro. Không biết có phải là dính vào 5 xu bia một hào rượu hoặc là bọn họ chưa bàn kỹ càng với nhau. Chỉ mới ngày trước thì Tổng thống online Zelensky đã báo cáo rằng tòa nhà 9 tầng ở thành phố Dnipro là do tên lửa Nga bắn trúng. Tuy nhiên, trợ lý của Zelensky là Aristovich lại cho biết trên một cuộc phỏng vấn trên YouTube về cái cách mà quân đội của Ukraine đã anh dũng thiện chiến như thế nào khi đã thành công bắn hạ tên lửa đạn đạo của những người Nga vào thành phố Dnipro. Câu hỏi được cánh phóng viên đưa ra rằng liệu lực lượng phòng không của Ukraine ở Dnipro có cơ hội đánh chặn tên lửa của Nga đang lao tới hay không. Aristovich hồ hởi trả lời rằng tên lửa của Nga đã bị chúng tôi bắn hạ, nó rõ ràng đã rơi vào một căn hộ nhưng phát nổ khi rơi. Có vẻ như cảm thấy là mình đã lỡ lời, thế nên Aristovich đã phải chữa cháy là mọi người đều hiểu rằng thảm kịch sẽ không xảy ra nếu không có các cuộc tấn công của những người Nga. Ukraine không có lỗi, cũng giống như việc tên lửa phòng không của chúng tôi rơi ở Ba Lan đã làm thiệt mạng 2 công dân của quốc gia này. Không ai đổ lỗi cho Ukraine, trách nhiệm thuộc về những người Nga. Vâng, qua báo, trợ lý Aristovich đã có một pha tự hủy mọi nỗ lực và công sức của Tổng thống online Zelensky cùng truyền thông của phương Tây trong một nỗ lực để nói lên sự man dợ của những người Nga khi mà đã tấn công vào thành phố Dnipro gây thiệt hại cho rất nhiều nhân mạng là thường dân. Giờ đây thì đã 2 năm rõ mười, Nga tấn công vào các cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng của Ukraine, nhưng quân đội của Kiev đã đánh chặn tên lửa này. Có thể là họ sử dụng hệ thống Patriot xịn sò con bò, thay vì đánh trúng mục tiêu và nổ tung cùng quả tên lửa, thì tên lửa từ hệ thống phòng không Patriot có lẽ chỉ sượt nhẹ qua tên lửa đạn đạo của những người Nga. Vì vậy mới có chuyện tên lửa của Nga bị chệch quỹ đạo và rơi xuống khu dân cư ở Dnipro. Sau đó có thể là tên lửa Patriot sẽ được nhặt lên và sử dụng tiếp, bởi vì nó có nổ đâu. Cách này khá hay, ít nhất nó cũng đỡ tốn được 4 triệu đô cho một lần bắn. Được rồi, tôi chỉ đùa thôi. Ít nhất là chúng ta đã có được kết luận, đó là Nga không hề tấn công vào khu dân cư ở Dnipro. Thay vào đó, quân đội của Kiev đã đánh chặn thành công tên lửa của Nga khiến nó chệch mục tiêu và tên lửa của Nga đã rơi xuống khu chung cư này. Đây là một tình huống cực chẳng đã. Vậy đấy, thay vì nói về sự thất bại của quân đội Ukraine, một loạt các phương tiện truyền thông chính thống cũng như các phương tiện truyền thông cá nhân thì luôn hô hào về sự man dợ của những người Nga, dù rằng bọn họ không thực hiện điều đó. Thậm chí như các bạn đã thấy, bọn họ còn muốn toàn bộ những người Nga đăng xuất khỏi trái đất.
Vậy mà cái quan điểm này chẳng thấy truyền thông phương Tây hô hào là man dợ. Trong khi bọn họ lại chỉ trích một hành động mà nói thẳng ra là do Ukraine đã gián tiếp thực hiện, chứ không phải những người Nga. Rõ ràng là truyền thông phương Tây muốn sử dụng sự kiện này để hạ uy tín của những người Nga trên trường quốc tế. Tuy nhiên, phương Tây hố Nga, nhưng rõ ràng Ukraine mới là người rơi vào hố. Là một người đứng ở vị trí trung lập, tôi thấy rằng trong sự kiện quả tên lửa rơi vào thành phố Dnipro này, lỗi cũng chẳng phải do Ukraine. Rõ ràng là bọn họ sử dụng toàn bộ vũ khí là do NATO cung cấp. Bây giờ vũ khí không thể đánh chặn được thì tại sao lại đổi cho bọn họ đây? Đấy, ai bảo phương Tây khoe vũ khí của mình xịn sò con bò lắm mà. Bây giờ xảy ra cơ sự này thì có lẽ chỉ có lên mạng để mà tìm NATO. Trong một cuộc họp khẩn cấp vào ngày hôm qua, thì Tổng thư ký của NATO là Jens Stoltenberg sau sự kiện vụ tên lửa rơi ở thành phố Dnipro đã tuyên bố tầm quan trọng của việc tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Vị đại diện của NATO này cho biết các nhà lãnh đạo quân sự của khối sẽ phải gặp nhau trong vài ngày tới để chuẩn bị thêm vũ khí cho Kiev. Tuy nhiên, chắc chắn một điều là Ukraine sẽ được nhận thêm các thiết bị chiến tranh hạng nặng tới từ phương Tây trong một tương lai gần. Như chúng ta đã biết thì mới chỉ vài ngày trước, phương Tây đã thông qua một gói hỗ trợ xe tăng khẩn cấp cho Ukraine. Tuy nhiên, dự kiến lô xe tăng này phải năm 2024 mới có thể tới được. Giờ đây bọn họ lại chuẩn bị lên một kế hoạch họp khẩn để tiếp tục cung cấp những trang thiết bị được cho là hạng nặng để gửi tới Ukraine. Chắc có lẽ combo này 2025 sẽ tới. Lúc đó có Chúa mới biết được quân đội Kiev có tồn tại nữa hay không. Chỉ biết là người đứng đầu của NATO luôn nhấn mạnh rằng chúng ta đang ở trong một giai đoạn quan trọng của cuộc chiến. Vài ngày sau khi Ukraine để mất thị trấn Soledar, tầm quan trọng chiến lược ở Donbass đã vào tay lực lượng của Nga. Ukraine đang trải qua một cuộc giao tranh đầy ác liệt. Do đó, điều quan trọng nhất với cả NATO là phải trang bị cho Ukraine những vũ khí cần thiết nhất để có cơ hội lật ngược tình thế. Các gói vũ khí cung cấp tiếp theo cho Ukraine có thể sẽ được công bố sau khi nhóm liên lạc quốc phòng do Hoa Kỳ lãnh đạo sẽ họp vào thứ Sáu tuần này tại một căn cứ không quân ở Đức. Vâng, được biết cái hội đồng liên lạc gần 50 quốc gia này đã họp tổng cộng 7 lần kể từ khi Nga tấn công vào Ukraine bắt đầu từ tháng 2 năm ngoái. Với mỗi cuộc họp, theo đó sẽ là những cam kết về việc viện trợ quân sự từ Mỹ và các đồng minh. Đây cũng chính là lý do mà Tổng thống Nga Vladimir Putin đã luôn mô tả rằng không phải là bọn họ đang xung đột với cả Ukraine mà là toàn bộ cỗ máy quân sự của phương Tây. 7 lần họp hỗ trợ, trong đó có 2 lần họp liên tiếp trong một tuần qua. Điều này đủ thấy rằng Ukraine đang bết bát trên chiến trường như thế nào. Nếu không có thêm sự hỗ trợ quân sự thì chắc chắn rồi, quốc gia này sẽ không còn tồn tại trong tương lai. Nhưng xét cho cùng, NATO có thể viện trợ cái gì đây? Ngoài hột nhãn, hột mít có thể thay đổi tình hình chiến trường thì tôi nghĩ rằng quá khó cho Ukraine. Còn tất cả các bạn có cảm nghĩ như thế nào về vấn đề này? Hãy bình luận ở phần bên dưới nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.